Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Tận thế đã đến, tôi xuyên không đến ở trong hầm trú ẩn. Tôi đã tạo ra vô số chiến binh nhân tạo nổi tiếng, được trang bị đầy đủ vũ khí, vật tư dồi dào và độ chế hàng trăm chiếc xe chiến đấu. Mọi thứ đã sẵn sàng. Tôi đóng sầm cửa và kích hoạt chế độ trú ẩn toàn cầu. Ngày tận thế update, chỉ vì tôi đã hoàn thành một trò chơi mặt thế. Không ngờ trò chơi lại trở thành hiện thực. Không chỉ kích hoạt hệ thống hầm trú ẩn cấp thờ, mà ngay cả gói quà tân thủ cũng trở thành quân bài át chủ bài để tôi thống trị thế giới. Vì chỉ còn 15 ngày nữa là đến ngày tận thế. Tôi phải tranh thủ từng giây từng phút để chuẩn bị, không được lãng phí một chút thời gian nào. Nhận gói quà tân thủ. Chúc mừng chủ nhân nhận được trí tuệ nhân tạo. 10.000 tinh hạch vàng, một hầm trú ẩn cấp vệ tinh. Địa điểm hầm trú ẩn vệ tinh đã chọn thành công. Đường dây kết nối thành công, đã bật chế độ chặn tín hiệu. Siêu máy chủ trí tuệ nhân tạo đã khởi động. Chương trình nhận dạng đã hoàn tất. Đồng thời, một vùng đất hoang ở khu phía đông thành phố đột nhiên bị một màn sương mù bao phủ. Sau đó là một trận rung chuyển dữ dội. Dường như có một vật thể khổng lồ trồi lên từ lòng đất. Mặt đất cũng xuất hiện thêm một số công trình bê tông cốt thép. Nhưng điều này không làm ai cảm thấy ngạc nhiên. Cùng lúc đó, mạng toàn cầu ngừng hoạt động trong 0,1 giây. Một đoạn mã dữ liệu mạnh mẽ quét qua mạng tôi. Trong 0,1 giây, hàng tỷ tường lửa dữ liệu ẩn sâu trong mạng lưới rộng lớn nhanh chóng bị phá vỡ. Một trí tuệ nhân tạo mang tính thời đại, lặng lẽ sinh ra ở một góc nào đó và dễ dàng kiểm soát nhiều quyền truy cập mạng. Trí tuệ nhân tạo sơ cấp Adam xin chào ngài. Chủ nhân, Adam là một trí tuệ nhân tạo sơ cấp trong trò chơi. Không chỉ sở hữu khả năng tính toán cực kỳ mạnh mẽ mà còn tuyệt đối trung thành. Adam xác nhận vị trí cụ thể của hầm trú ẩn là hầm trú ẩn A1, cách khu phía đông thành phố Đông Giang 2,6 km. Hệ thống định vị tự động đã được kích hoạt. Và đã tiếp quản toàn bộ quyền kiểm soát hầm trú ẩn. Kiểm tra tình hình cụ thể của hầm trú ẩn. Không kiểm tra thì không biết, vừa xem dữ liệu tôi đã giật mình. Hóa ra thứ tôi tiếp quản lại là một hầm trú ẩn trống rỗng. Tôi quyết định đến hầm trú ẩn để tìm hiểu tình hình. Lúc này, hầm trú ẩn đang nằm trên một vùng đất hoang bị bao phủ bởi sương mù, trông rất không nổi bật. Đây là hầm trú ẩn sao? Thưa chủ nhân. Vùng đất hoang phía trước ban đầu thuộc về một công ty bất động sản. Hiện tại hệ thống đã mua lại và bố trí xong. Tín hiệu vệ tinh cũng đã được chặn. Trước khi ngày tận thế bùng nổ, sẽ không gây chú ý đến bất kỳ ai. Thật chu đáo. Vượt qua lớp sương mù dày đặc, một công trình khổng lồ rộng hàng trăm mẫu Anh hiện ra. Bức tường bao quanh cao 7-8 mét được bao phủ bởi lưới phie, vị trí bắn tỉa và vị trí pháo binh. Bên trong là một khoảng đất trống lớn. Phía bên trái và phía sau có 3 đường băng máy bay. Chính giữa là kiến trúc hầm trú ẩn nhô lên khỏi mặt đất. Lớp tường ngoài được làm bằng thép cường độ cao dày 3 mét. Có thể chống lại tấn công hạt nhân, có thể chịu được động đất 12 độ Richter. Mặc dù bề ngoài không có gì đặc biệt, nhưng bên trong lại ẩn chứa một thế giới khác. Đến trước cửa thang máy của hầm trú ẩn, khuôn mặt của Adam xuất hiện trên màn hình điện tử bên phải cánh cửa. Hầm trú ẩn A1. Chào mừng chủ nhân trở về. Quả nhiên, bên trong hầm trú ẩn giống như một hạ tù thép khoa học viễn tưởng hơn. Đường kính bên trong có thể đạt tới 500 mét, sâu dưới lòng đất 185 mét. Tổng cộng có 45 tầng chôn sâu dưới lòng đất và có đầy đủ các tiện nghi sinh tồn. Mỗi tầng có thể cung cấp nơi ở lâu dài cho 100.000 ngày tận thế đế. Ở đây sẽ trở thành không gian sinh tồn cuối cùng của nhân loại. Giới thiệu một chút về nơi này đi. Thưa chủ nhân, sau khi nghe Adam giới thiệu, tôi đã hiểu sơ bộ về tình hình hiện tại của hầm trú. Nơi đây có đầy đủ không gian và thiết bị cần thiết cho cuộc sống. Phần lớn thiết bị và máy móc đều bị hư hỏng ở các mức độ khác nhau và cần được sửa chữa gấp. Do đó, không có nhiều mệnh lệnh tác có thể được thực ha. Và hiện tại nơi đây không một bóng người. Nguồn lực khan hiếm, điều tôi cần làm bây giờ là nhanh chóng quản lý tốt công trình sơ khai này về việc nhanh chóng sửa chữa hầm trú ẩn và tăng cường sức mạnh trong nửa tháng tới. Bạn có đề xuất gì không? Thưa chủ nhân, hiện tại hầm trú ẩn có thể duy trì hoạt động ở mức công suất tối thiểu. Và ngài chỉ có 10.000 tinh hạch vàng. Vì vậy, theo phân tích, lựa chọn tối ưu nhất của ngài là chế tạo người nhân tạo. Sau đó, Adam đưa ra nhiều lời khuyên chân thành. Về người nhân tạo, tôi đương nhiên biết rằng trong trò chơi sử dụng công nghệ tương lai để chế tạo ra những người nhân tạo có đủ loại kỹ năng. Một khi đội quân người nhân tạo được chế tạo, hầm trú ẩn này mới thực sự vững chắc như bàn thạch. Tuy nhiên, tôi không có tiền mua vật tư, kho hàng lớn như vậy lại trống rỗng. Nếu không tranh thủ nửa tháng để tích trữ thêm vật tư thì làm sao được? Thưa chủ nhân, xin ngài cứ yên tâm. Hệ thống phòng thủ mạng của thế giới này rất sơ sài. Nếu ngài có nhu cầu, tôi luôn có thể bí mật chuyển một lượng tiền từ các ngân hàng nước ngoài về tài khoản của ngài. Đảm bảo sẽ không làm kinh động đến bất kỳ ai. Đúng rồi, sao tôi lại không nghĩ ra nhỉ? Adam là trí tuệ nhân tạo mang tính thời đại, thần của mạng lưới. Tiền bạc đối với anh ta chỉ là một con số.
chỉ cần lượn một vòng qua các ngân hàng nước ngoài, tài khoản đen không ai quản lý kia, chẳng phải đều tùy ý anh ta chuyển đi sao? Hơn nữa, nửa tháng sau là ngày tận thế, dù bị phát hiện thì sao chứ? Chẳng lẽ còn có người đến bắt anh ta chắc? Hãy lên một kế hoạch mua sắm. Mua với giá cao lương thực, hạt giống, phân bón, dầu mỏ, tất cả những vật tư chúng ta cần. Phải chất đầy tất cả các kho trong vòng nửa tháng. Về giá cả không quan trọng, nhưng tốc độ phải nhanh. Vô số mạng lưới ngân hàng đã bị xâm nhập thành công. Nhiều mạng lưới ngân hàng bị tấn công thành công. Hàng trăm tài khoản nhanh chóng được thiết lập và tiền cũng đã được chuyển đến nhanh chóng. Vô số kế hoạch mua sắm đã được en kế hoạch trong 0,01 giây và nhanh chóng được gửi đến các công ty khác nhau. Mọi thứ đều được giải quyết dễ dàng. Sau khi thanh toán chỉ cần đợi người giao hàng đến là xong. Phải nói rằng, sự tồn tại của trí tuệ nhân tạo thực sự tiện lợi. Hiểu vật tư như vậy, tôi sợ là vài tháng mới lo liệu xong. Sau đó, tôi đến tầng 36. Tầng 36 là căn cứ người nhân tạo và trung tâm siêu máy tính. Tôi có thể chế tạo chiến binh nhân tạo. Kiểm tra tình hình buồng ấp. Sau khi chương trình tự kiểm tra của Adam kiểm tra 100 buồng ấp người nhân tạo, chỉ có 50 buồng ở trạng thái bình thường. Những buồng khác đều bị hư hỏng ở các mức độ khác nhau. Và mỗi buồng ấp cần tiêu thụ 20 tinh hạch. Và cứ sau 24 giờ mới có thể ấp ra một chiến binh nhân tạo. Cùng với việc từng tinh hạch được đưa vào, buồng ấp bắt đầu hoạt động. Trong thời gian chờ đợi, vật tư đã được vận chuyển đến liên tục. Tôi chỉ việc ký nhận và để đối phương dỡ hàng bên ngoài căn cứ. Đợi đến khi binh lính nhân tạo được ấp ra rồi mới dọn dẹp. Lúc này tôi chợt nghĩ đến một vấn đề. Có nên nhắc nhở giới lãnh đạo về tin tức ngày tận thế sắp đến không? Chưa kịp dứt lời, chủ nhân, mời xem, Adam đã nhanh chóng tìm kiếm ra vô số tin tức và hồ sơ mật. Trong thời gian này, nhiều quốc gia đã bí mật phối hợp kế hoạch bắn hạ thiên thạch, nhưng cả hai đều thất bại. Mặc dù giới lãnh đạo Cửu Châu chưa công bố tin tức, nhưng họ đã bí mật xây dựng không ít hầm trú chính thức ở nhiều nơi và tích trữ một lượng lớn vật tư. Xem ra lo lắng của tôi là thừa. 24 giờ sau, 50 chiến binh nhân tạo đã được ấp ra. Từng người đều cường tráng, khỏe mạnh, bất cứ ai trong số họ cũng có thể tay không rớt chất hàng chục lính đặc trùng hàng đầu. Đồng thời, trong đầu họ còn được cấy ghép khái niệm trung thành, tuyệt đối và nhiều kỹ năng mạnh mẽ khác. Sau đó, tôi chọn ra 4 chiến binh mạnh nhất. 3 nam một nữ với mật danh Thanh Long, Bạch Hổ, Chu Tước, Huyền Vũ lần lượt đảm nhận vai trò đội trưởng đội hộ vệ, đội quản lý và đội y tế. Một bộ khung quân sự đơn giản nhanh chóng được hoàn thành. Cùng với mệnh lệnh của tôi, binh lính bắt đầu bận rộn bên trong và bên ngoài hầm trú ẩn. Đồng thời, các buồng ấp đang ấp lứa chiến binh nhân tạo tiếp theo. Còn trong hầm trú ẩn, để đảm bảo cuộc sống ổn định lâu dài và tự cung tự cấp, trong mỗi khu dân cư còn có các đồn điền nuôi trồng phù hợp. Thông qua các công nghệ trồng trọt và chăn nuôi tiên tiến khác nhau, hoàn toàn có thể đáp ứng nguồn cung rau và thịt cho hầm trú ẩn trong thời gian ngắn. Nhưng vấn đề chính hiện tại là thiếu nhân lực. Những khu trồng trọt này phải nhanh chóng được gieo trồng. Nếu thiếu nhân lực thì điều chỉnh buồng ấp ở căn cứ người nhân tạo, đào tạo thêm một số binh lính quản lý. Tuân lệnh, thưa chủ nhân. Adam quả thực là một sự tồn tại vô cùng tiện lợi. Xưởng băng ở tầng 8 cũng đang tăng ca sản xuất và sửa chữa. Mặc dù dây chuyền sản xuất ở đây có năng suất đáng kinh ngạc, nhưng thiết bị vẫn bị hư hỏng ở các mức độ khác nhau. Chỉ có thể sản xuất trước một số súng ống và đạn dược để nhanh chóng trang bị cho đội và lưới lửa bên ngoài hầm trú ẩn. Hơn nữa, hiện tại xưởng vũ khí tạm thời không thể sản xuất xe chiến đấu. Một khi ngày tận thế đến, xe bán tải cũng có thể được cải tạo thành xe chiến đấu. Vì vậy, theo yêu cầu của tôi, Adam đã đưa ra một bản vẽ thiết kế cải tạo, đã điều động một phần nhân lực đi cải tạo xe. Mọi thứ đã sẵn sàng, chỉ còn chờ ngày tận thế đến. Chỉ có một hầm trú ẩn, các người nhân tạo tối đa chỉ có thể chứa được 5.000 người. Vậy những không gian sinh tồn khác, chẳng lẽ không thể tận dụng? Tuy nhiên, có thể chọn trước một số nhân tài. Tìm kiếm danh sách chi tiết các nhà khoa học và kỹ thuật viên các loại trong thành phố này. Ngoài ra, lập danh sách các trại trẻ mồ côi lớn trong thành phố. Đến ngày tận thế, tôi sẽ đưa những đứa trẻ mồ côi này về nơi trú ẩn là tài năng, một nguồn tài nguyên cực kỳ quan trọng. Còn trẻ em là tương lai và hy vọng của một quốc gia. Ngay vào ngày thứ 3 đếm ngược đến ngày tận thế, việc vận chuyển vật tư hoàn toàn dừng lại. Kế hoạch thu mua của Adam đã hoàn thành toàn bộ. Khu trú ẩn được dự trữ đầy đủ, tổng cộng có 5 tầng, hàng chục nhà kho chứa, cất giữ đủ vật tư cho 100.000 người sinh tồn. Trong khoảng 3 năm, đội hộ vệ cũng được trang bị vũ trang đến tận răng, còn dự trữ một lượng lớn đạn dược. Việc cải tạo hàng trăm chiếc xe cũng đã hoàn thành. Khu trú ẩn đóng chặt cửa, không cho phép bất kỳ ai đến gần hoặc ra ngoài. Cùng lúc đó, bên ngoài cũng vì sự đổ bộ của thảm họa mà dấy lên một làn sóng chấn động lớn. Sáng sớm hôm sau, tin tức liên tục phát đi một thông báo về ngày tận thế sắp đến. Kính thưa quý vị khán giả, xin lưu ý và Adam cũng chen vào phản ứng của người dân ở nhiều nơi. Sau khi nghe tin, người dân khắp nơi nhanh chóng nháo nhào cả lên. Một lượng lớn người dân chen chúc đến siêu thị, điên cuồng mua sắm các loại vật tư sinh hoạt. Đường phố cũng trở nên hỗn loạn. Tâm trạng của nhiều người đã bắt đầu trở nên nóng nảy. Adam cũng ra 14 khu trú ẩn chính thức của thành phố này, ngoại trừ một khu trú ẩn ngầm của tòa thị chính.
và 3 khu trú ẩn được cải tạo đơn giản từ hầm phòng không. Hưng nơi còn lại đều là địa điểm trú ẩn kiểu công viên, có thể chứa 3,57 triệu người tránh nạn. Hiện tại, các bộ phận liên quan đang tiến hành sơ tán người dân. Khu trú ẩn kiểu công viên, cái này có tác dụng gì? Gặp động đất còn có thể sơ tán người dân đến đó. Một khi mặt thế bùng nổ zombie, Hưng nơi này lập tức mở chế độ địa ngục. Hàng trăm ngàn người tụ tập lại với nhau, 89 phần sẽ bị zombie lây nhiễm. Đông Giang có hơn 10 triệu dân. Đến lúc đó còn lại được bao nhiêu người? Mặc dù bây giờ khắp nơi đều là thảo luận về việc thiên thạch rơi xuống, nhưng thực tế phần lớn mọi người vẫn chưa nhận ra sự đáng sợ của thảm họa này. Nhiều người dân không coi trọng, chỉ cho rằng đó là một trận động đất tạm thời. Lúc này, trong nhóm chat cấp 3 của tôi cũng đang thảo luận tin tức trong tin tức. Hưng rõ ràng là không ai để tâm cả. Ngay lúc này, Hoa Khôi của lớp Tô Giao A còng toàn bộ học sinh. Mọi người sao không khẩn trương chút nào vậy? Nhất định phải coi trọng chuyện này. Thực ra 1 năm trước, khắp nơi trên thế giới đã có tin đồn lan truyền rằng lần này thiên thạch rơi xuống, rất có thể sẽ gây ra thiên tai mặt thế. Quốc gia sợ gây ra hoảng loạn toàn dân. Em vẫn luôn ra sức đàn áp tin tức. Những người có tiền có quyền đã sớm chuẩn bị xong xuôi. Các loại khu trú ẩn tư nhân, không biết đã xây dựng bao nhiêu mà kể. Các cậu còn đang cười đùa. Chẳng lẽ tất cả đều không sợ chết sao? Tô Giao là Hoa Khôi thời cấp 3. Gia đình ưu tú, nghe nói bố là chủ tịch tập đoàn Tô Thị. Giá trị thị trường hàng trăm tỷ. Đúng chuẩn Bạch Phú Mỹ. Lời cảnh báo của Tô Giao lập tức khiến cả nhóm chat xôn xao. Sau đó, một bạn nam khác có gia thế khá giả là Lý Kim cũng gửi tin nhắn. Tô Giao nói là thật đấy. Lần này thực sự có đại phiền toái. Giới thượng lưu các nước Âu Mỹ đã lan truyền ở Mỹ từ lâu rồi. Gia tộc chúng tôi có quan hệ làm ăn với châu Âu. Vì vậy cũng đã sớm biết đi. Gia đình tôi cũng đã xây nơi trú ẩn, dự trữ một lượng lớn lương thực và nước uống. Mọi người nếu không muốn chết thì hãy nhanh chóng chuẩn bị đi. Lý Kim Lỗi nói xong, hóng chat lại một lần nữa xôn xao. Lúc này mọi người mới hoàn toàn hoảng loạn. Má ơi, nữ thần Tô cậu không đùa chứ? Chuyện này thực sự nghiêm trọng đến vậy sao? Làm sao có thể như vậy? Không phải chỉ là một viên thiên thạch thôi sao? Má ơi, tớ còn tưởng chỉ là một trận tai nạn nhỏ bình thường thôi chứ. Không ngờ lại phóng đại như vậy. Đây là tận thế rồi sao? Mọi người thực ra cũng không cần quá gấp. Ha, có tầng hầm thì cứ ở tầng hầm. Thực sự không còn cách nào khác thì đến khu trú ẩn chính thức đi. Đến đó rồi sẽ có người quản lý các cậu. Khu trú ẩn của gia đình chúng tôi có thể chứa được hàng trăm người. Mọi người muốn đé thì tôi luôn hoan nghênh. Ít nhất về mặt an toàn và lương thực thì chắc chắn có bảo đảm. Sau đó Tô Giao gửi ảnh chụp khu trú ẩn dưới lòng đất mà gia đình cô xây dựng. Rõ ràng gia thế nhà Tô rất bề thế, không chỉ xây dựng khu trú ở mà còn có cả đội ngũ vệ sĩ riêng. Ngay lập tức có hơn 10 người bày tỏ muốn đến nương tựa Tô Giao. Dù sao thì có một khu trú ẩn hoàn thiện để ở, luôn khiến người ta cảm thấy an toàn hơn. Hơn nữa, nhân phẩm và tính cách của Tô Giao đều đối xử với mọi người cũng rất tốt bụng, cho nên mọi người cũng rất tin tưởng cô ấy. Tôi không nói gì cả, cũng không quản được nhiều như vậy. Nhưng ngay lúc này, Tô Giao lại công khai gọi tên tôi. Kỳ Yến, cậu có đến không? Thiên tai lần này thực sự rất nguy hiểm. Tốt nhất vẫn là đến nhà tôi ở đi. Không cần đâu, tôi có chỗ ở rồi. Đáng ghét cái tên Kỳ Yến kia. Cái tên Kỳ Yến thối tha này, không nể mặt ai cả. Ha ha, có người đúng là nghèo mà còn sĩ diện hão. Cái loại tự trọng cao ngất ngưởng ấy mà. Tô Giao tốt bụng muốn cứu cậu. Cậu tưởng người ta cầu xin cậu chắc. Đến khu trú ẩn nhà Tô Giao ở. Tốt hơn là cậu ở cái phòng trọ tồi tàn kia chứ. Đúng vậy, bây giờ vật tư khan hiếm như vậy. Trốn trong phòng trọ ăn mì gói thì cậu cầm cự được bao lâu? Mặt mũi gì đó căn bản không quan trọng, được không? Mọi người tự lo cho bản thân đi, nể mặt chúng ta là bạn học. Tôi cho mọi người một lời khuyên, đừng đến khu trú ẩn công viên chính thức mà ở. Cố gắng trốn một mình, không được tiếp xúc với thế giới bên ngoài, nếu không sẽ chết người đấy. Ngay tận thế do biến đổi toàn cầu ập đến, vào ngày thứ 3 sau khi chính phủ phát thông báo, thiên thạch rơi xuống, thiên tai ập đến đúng như dự kiến. Khắp nơi trên thế giới động đất liên tục, vô số tòa nhà cao tầng đổ sập. Vô số người bị chôn vùi trong đống đổ nát. Khi công tác cứu hộ ở Cứu Châu diễn ra trật tự, các nơi đang dần khôi phục sinh khí. Nhưng thử thách thực sự vẫn chưa bắt đầu. Sau khi Adam kiểm tra, một phòng thí nghiệm hàng đầu ở Bắc Âu đã xảy ra rò rỉ. Mầm bệnh zombie lan theo không khí, đang lây lan ra toàn cầu với tốc độ nhanh nhất. Đồng thời, tôi đã để Adam gửi thông tin này danh đến toàn Cứu Châu. Bất cứ nơi nào có sóng đều sẽ nhận được tin này. Rất nhanh, tin tức lan rộng khắp Cứu Châu. Virus zombie bùng phát sau 7 ngày. Cái gì với cái gì vậy? Ai gửi tin nhắn này vậy? Thật sự là chỉ sợ thiên hạ chưa đủ loạn mà. Má ơi, bây giờ mọi người đang bận cứu trợ. Cái thằng nào lại đi tung tin vớ vẩn tin này không phải là thật đấy chứ? Thật là, xem ra là do mấy kẻ thích gây sự chú ý làm ra. Rất nhiều người theo bản năng cho rằng đây là tin chỉ đồn. Có một bộ phận nhỏ người thông minh nửa tin nửa ngờ. Rất nhanh, Adam thông qua những khu vực chưa bị mất mạng, giám sát được đã có dấu hiệu bùng phát virus zombie. Tại các hiện trường cứu hộ đột nhiên xuất hiện các cuộc tấn công của zombie. Đám đông lập tức náo loạn.
Các công viên lớn càng là khu vực chịu ảnh hưởng nặng nề nhất của sự bùng phát zombie biến dị trong đám người, điên cuồng lao vào những người sống sót xung quanh. Cái quái gì vậy? Cứu mạng, cứu mạng. Thật sự có zombie. Má ơi, lời cảnh báo mấy ngày trước là thật. Chạy mau, đừng qua đây, cứu mạng. Đã sớm cảnh báo có zombie rồi. Hững người không tin thì gặp nạn cũng là lẽ thường, không trách được ai. Sau đó, tôi tập hợp tất cả chiến binh người máy của khu trú ẩn, chuẩn bị kéo ra ngoài xem tình hình. Từ giờ phút này, chú Tước đảm nhiệm chức vụ đội phó đội hộ vệ, chịu trách nhiệm chỉ huy 200 người ở lại bảo vệ khu trú ẩn. Đội chiến đấu 300 người, chia thành 6 tiểu đội, ra ngoài thực hiện kế hoạch tác chiến cứu Viziac. Danh sách người cần cứu và vị trí của họ sẽ được Edom cung cấp hỗ trợ toàn diện. Tình hình bên ngoài hiện tại hỗn loạn, gặp phải cuộc tấn công quy mô lớn của zombie thì không giao chiến lâu. Trước buổi tối phải trở về khu trú ẩn tập kết. Lúc này, đường phố đã hỗn loạn tột độ. Trước sự tấn công vô phân biệt của zombie, mọi người la hét bỏ chạy, hoảng loạn trốn tránh, đoàn xe bọc thép tiến lên vững chắc. Dưới sự càn quét điên cuồng của xe, đồng thời cũng thu hút một lượng lớn zombie đến. Hưng còn chưa kịp bị zombie bao vây, đã bị binh lính bắn nát đầu. Có lúc này, một người đàn ông trung niên và con gái của ông ta đang run rẩy trốn trong sảnh khách sạn tầng 1. Người này tên là Tống Chí Văn, con gái tên là Tống Thanh Thanh. Sao lại thế này? Thiên thạch va vào Lam Tinh, sao lại xuất hiện hiện tượng này? Rốt cuộc chuyện gì đang xảy ra vậy ba? Con sợ mấy chú mấy cô ở bên ngoài. Sao họ lại biến thành như vậy? Kinh khủng quá. Tống Chí Văn nhớ lại lời cảnh báo mấy ngày trước. Ông biết chuyện thiên thạch va vào Lam Tinh. Hưng tin tức về virus zombie mấy ngày trước, giống như đa số mọi người, ông đều không để ý. Xem ra tin tức là thật, bọn họ đã biến thành zombie. Ba ơi, vậy bây giờ chúng ta phải làm sao? Không lẽ chúng ta chết chắc rồi sao? Ba cũng không biết. Lúc này, Tống Chí Văn chăm chú nhìn đám zombie bên ngoài, sợ rằng sẽ thu hút sự chú ý của chúng. Nhưng mấy chục con zombie sau khi sầu xẻ mấy xác chết ngon lành, đã lần theo mùi mà tiến về phía họ. Đám zombie không ngừng đập vào cửa lớn. Làm sao đây? Làm sao đây? Ai cứu chúng tôi với? Sớm thôi. Cánh cửa phòng khách bị đập thủng một lỗ lớn. Hai cha con Tống Chí Văn sợ đến hồn vía lên mây. Tiếp theo lại là một loạt tiếng va đập. Cánh cửa hoàn toàn bị phá tung. Hai cha con hoàn toàn tuyệt vọng. Ngay lúc này, một loạt tiếng súng vang lên. Đám zombie từng con ngã xuống. Hai cha con lúc này sợ hãi đến ngây người, còn chưa kịp hoàn hồn. Ngay lập tức có mấy tên lính xông vào, đưa hai cha con ra khỏi khách sạn. Giáo sư Tống Chí Văn, nhà khoa học hàng đầu thế giới, không chỉ có thành tựu to lớn trong lĩnh vực vật lý học, mà còn có kiến thức sâu rộng ở nhiều ngành khác. Tôi là Kỳ Ie, tổng phụ trách khu trú ẩn A1. Rất vui được gặp hai vị. Bây giờ hai vị có hai lựa chọn. Thứ nhất là chọn đi theo tôi, thứ hai là tự sinh tự diệt. Tống Chí Văn hoàn hồn, liếc mắt một cái đã nhận ra có gì đó không đúng. Đoàn xe này sở hữu lực lượng vũ trang hiện đại, hoàn toàn không phải là người của quân đội. Nhưng đám binh lính này là sao? Những chiếc xe cải tiến này là sao? Mời lên xe trước đã, chúng tôi còn vội đi cứu một mục tiêu khác. Hai cha con do dự một lát, quyết định chọn lên xe. Đoàn xe lại lao nhanh về phía trước, thẳng tiến đến vị trí mục tiêu tiếp theo. Trên đường đi, binh lính đội hộ vệ điên cuồng nổ súng. Bất kỳ zombie nào dám tiếp cận đoàn xe đều bị bắn nát đầu một cách dễ dàng. Hai cha con kinh ngạc trước cảnh tượng này. Rốt cuộc các người là ai? Nói thế này đi, chúng tôi có lẽ được xem là một tổ chức khu trú ẩn được sinh ra để đối phó với ngày tận thế. Chúng tôi hiện đang cứu trợ các loại nhân tài hàng đầu, bảo vệ sự tiếp nối và sức cạnh tranh của dòng máu viêm hoàng. Thông tin cảnh báo về virus zombie trước đó chính là do tôi sai người truyền đi. Về những thông tin khác, bây giờ tạm thời hai vị không cần biết quá nhiều. Sao có thể như vậy được? Ngay cả giới lãnh đạo cấp cao của Cửu Châu còn không nắm được thông tin này. Người đàn ông này làm sao có thể biết được? Không có gì là không thể cả. Đợi đến khi hai vị trở về khu trú ẩn của chúng tôi, sẽ càng thêm kinh ngạc. Thấy được nhiều điều không thể tin nổi hơn nữa. Cho nên bây giờ yên tĩnh một chút. Tôi tạm thời không có thời gian trò chuyện nhiều với hai vị. Trong lúc nói chuyện, vô số zombie ngã xuống dưới họng súng. Hoàn toàn không thể ngăn cản bước tiến của họ. Liên tiếp 4-5 đợt mục tiêu cứu trợ đã được tìm thấy và được đưa lên xe buýt của đoàn xe. Trong đó còn có cả hơn 100 trẻ mồ côi trong một trại trẻ. Lúc này, cô giáo ngữ văn Tống Thanh Thanh đang hoảng loạn. Cũng hiếm khi có được một chút cảm giác an toàn. Hai cha con bắt đầu tin rằng tôi đang thực hiện kế hoạch cứu người. Nhưng sau đó Tống Thanh Thanh lại kinh hô. Dừng lại, mau dừng lại. Ở đó có người, mau không cứu xa họ. Trên một con phố, hàng trăm con zombie điên cuồng tấn công một cửa hàng ven đường. Bên trong truyền ra những tiếng la hét thất thanh. Có lẽ có hơn 10 người sống sót. Tôi chỉ liếc nhìn một cái, không để ý. Các thành viên đội hộ vệ khác càng không thèm nhìn. Trước khi zombie đe dọa đến đoàn xe, bọn họ tuyệt đối không quan tâm. Chuyện gì vậy? Anh không thấy có người sống sót sao? Sao không cứu người? Anh Kỳ Yến, anh không phải nói các anh đến để cứu người sao? Bây giờ có người ở đó, chậm một chút nữa họ sẽ chết đấy. Xin lỗi, bọn họ không phải mục tiêu của tôi cũng sẽ không đi cứu họ. Anh Kỳ Yến, họ là đồng bào của chúng ta mà. Sao anh có thể thấy chết mà không cứu? Anh thật là máu lạnh. Vừa nãy anh còn hùng hồn nói các anh đến chính ngôn ngữ nói chính mình là đến cứu người. Bây giờ những người đó còn sống sờ sờ ra đấy. Anh không thấy lời nói của mình mâu thuẫn sao?
Tôi nghĩ các vị đã hiểu lầm rồi. Tôi nói chúng tôi đang cứu trợ các loại nhân tài đảm bảo đầu, sự tiếp nối và sức cạnh tranh của dòng máu Viêm Câu Hoàng. này có hiểu không? Chúng tôi chỉ cứu trợ các loại nhân tài hàng đầu, chứ không phải cứu hết tất cả người tốt trên đường. Tôi không phải thánh mẫu, không phải thần, không cứu được toàn nhân loại. 7 ngày trước tôi đã phát tán tin tức về sự lây lan của virus. Lời cảnh báo đã làm hết trách nhiệm rồi. Tôi đã làm những gì cần làm, trách lời này vừa thốt ra, hai cha con Tống Chí Văn trợn mắt há hốc mồm. Nhưng ít nhất anh có thể rớt đám zombie xung quanh, để họ an toàn rời đi mà. Cứu được bao nhiêu hay bấy nhiêu không phải sao? Hả? Ai bảo cô đi cứu? Cô tưởng đạn dược chúng tôi mang theo là vô hạn sao? Cô tưởng cứu họ không cần trả giá sao? Bây giờ trong thành phố có rất nhiều hàng đầu có vai trò quan trọng đối với nhân loại, đang khẩn cấp cần chúng tôi đi cứu viện. Còn nhiều trại trẻ mồ côi đang chờ chúng tôi. Mỗi một giây chậm trễ, có thể sẽ có hàng trăm hàng ngàn người chết. Cô cho rằng vì họ mà bỏ rơi những người hữu dụng khác, có đáng không? Nghe tôi nói, hai cha con im lặng. Mặc dù không tán thành quan điểm lạnh lùng này, nhưng trong lòng họ lại hiểu rõ, quan điểm này trong mặt thế mới là phù hợp nhất, là phương án có thể đảm bảo sự tiếp nối của Cửu Châu ở mức tối đa. Sau đó, đoàn xe lại cứu được rất nhiều nhân vật trong danh sách. Có giáo viên chạy trẻ mồ hôi, giáo sư, kỹ thuật viên, nhà khoa học, thậm chí còn có cả bộ đội đặc chủng đã giải ngũ và quân nhân tại ngũ. Từng chiếc xe buýt đã chật ních người. Báo cáo tình hình các tiểu đội chiến đấu thế nào rồi? Báo cáo chủ nhân, tình hình 6 tiểu đội đều tốt, không có thương vong. Tổng cộng cứu được 1.738 nhân tài đặc biệt, 2.105 hộ gia đình. Ngoài ra còn cứu được 1.325 trẻ mồ côi dưới 18 tuổi, 125 giáo viên chạy trẻ mồ côi. Tổng số người được cứu là 5.293 người. Bước đầu hoàn thành nhiệm vụ cứu viện đã định. Tuy nhiên, đạn dược của các tiểu đội đã tiêu hao 87%. Khả năng chiến đấu liên tục suy yếu, phải trở lại nơi trú ẩn để nghỉ ngơi càng sớm càng tốt. Ngoài ra, bên ngoài khu trú ẩn đã tụ tập rất nhiều zombie. Chu Tước dẫn đầu những người ở lại đang tích cực phòng thủ. Xin chủ nhân chuẩn bị cho đợt chiến đấu mới. Truyền lệnh cho tiểu đội khác quay trở về. Trước khi trời tối phải tập kết gần khu trú ẩn. Rất nhanh, trước khi trời tối, các đoàn xe lớn nhỏ đã đến bên ngoài nơi trú ẩn. Lúc này, khu vực này đã đông nghẹt đám zombie. 200 thành viên đội ở lại do Chu Tước dẫn đầu đang điên cuồng nổ súng, cố gắng hết sức chống trả chúng. Chuẩn bị chiến đấu, về căn cứ. Theo mệnh lệnh được ban xuống, đội hộ vệ nhanh chóng bày trận. Vài chiếc xe chiến đấu từ các hướng khác nhau điên cuồng xông vào. 2 vạn con zombie trước mắt lập tức phải hứng chịu một cuộc tàn sát thảm khốc. Tiếp theo từng của lựu đạn nổ mạnh rơi xuống, sức ép của vụ nổ dữ dội lại hất tung đám zombie. Cứ như vậy, dưới sự oanh tạc luân phiên của các loại vũ khí, rất nhanh đã mở ra một con đường máu. Mà hàng loạt thao tác trước mắt này khiến những người sống sót trên xe vô cùng kinh ngạc, đặc biệt là những đứa trẻ mồ côi vị thành niên. Những người lính hộ vệ ánh mắt tràn đầy hưng phấn và ngưỡng mộ. Dưới sự phối hợp tác chiến từ trong ra ngoài của tôi, rất nhanh đoàn xe đã thuận lợi tiến vào căn cứ. Sau đó, tôi lại ra lệnh cho Thanh Long dẫn đầu đội chiến đấu. Thay thế phòng thủ của Chu Tước, mặc dù lúc này số lượng zombie ở căn cứ đã giảm hơn một nửa, nhưng do trời tối khiến sức chiến đấu của zombie tăng lên và rất có thể sẽ thu hút nhiều zombie hơn. Cho nên trước khi trời tối phải kết thúc chiến đấu, đồng thời thu hoạch tất cả tinh hạch vàng. Sau đó, Chu Tước được thay thế dẫn đầu các binh sĩ thuộc bộ phận quản lý, tiến hành đăng ký những người sống sót được cứu về, dựa theo độ tuổi, kỹ năng, học vấn. Thành viên gia đình của họ chia thành nhiều cấp bậc khác nhau và cấp cho mỗi người một mã cô tư. Đây chính là mã số định danh của họ. Do trước khi tai nạn bùng phát, Adam đã xâm nhập trung tâm thông tin công dân Cửu Châu, cho nên việc đăng ký rất nhanh chóng hoàn thành và trật tự sắp xếp vào căn cứ. Trời ơi, sao lại thế này? Đây là đâu? Tôi không bị hoa mắt đó chứ? Mau nhìn xem, nơi này ít nhất cũng phải cao mấy chục tầng. Đen mợ, ai xây cái này vậy? Cái khu trú ẩn này xịn xò quá vậy. Lúc này Tống Chí Văn cũng trợn tròn mắt kinh ngạc. Đúng như tôi đã nói, mọi thứ ở căn cứ đều sẽ khiến cậu ta kinh ngạc. Sau đó Chu Tước liền sắp xếp binh lính, dẫn mọi người đến tầng ở của mình. Mỗi tầng ở có 2 khu sinh hoạt anh và Bi. Khu anh toàn là phòng tập thể giường tầng 12 người một phòng. Không gian sống này chật chội quá vậy. Còn có nhân tính không vậy hả? Nhân tính cái rắm. Lúc chúng ta đi học, chẳng phải cũng ở như thế này sao? Một phòng ký túc xá có 2 nhà vệ sinh, cậu nên biết đủ đi. Đúng vậy, ít nhất mọi người có giường, có chỗ ăn uống bài tiết. So với bên ngoài thì nơi này chính là thiên đường. Nhất định phải tốt hơn chứ. Phòng có phòng 3 người, phòng 5 người. Chắc là những gia đình có người nhà mới được đăng ký ở nhỉ. Trong lúc mọi người đang kinh ngạc ngó nghiêng xung quanh, tất cả màn hình điện tử trên hành lang đều bật lê. Sự xuất hiện của Adam một lần nữa khiến mọi người kinh ngạc. Sau đó, Adam giới thiệu với mọi người một số cơ sở vật chất sinh hoạt đơn giản của căn cứ và quy định. Theo lời giới thiệu của Adam, mọi người đều hiểu rằng mọi thứ ở đây đều cần dùng tích phân để hoàn thành.
tức là tích phân tương đương với tiền bạc ở bên ngoài. Và Adam cũng giới thiệu với mọi người một số kênh để kiếm điểm tích lũy. Trẻ vị thành niên mỗi tháng được phát 2.000 điểm tích lũy, người trưởng thành với 1.000 điểm tích lũy. Được tặng khi mới vào căn cứ, còn có thể thông qua các công việc lao động khác nhau để kiếm thêm điểm tích lũy. Nghe đến đây, mọi người thở phào nhẹ nhõm. Đặc biệt là cảm thấy trẻ vị thành niên được ưu đãi rất tốt, thật tôi có thể làm đầu bếp. Làm việc ở nhà ăn, sẽ không chết đói. Thật vui quá, tôi sẽ làm giáo viên. Vừa hay có thể nuôi sống con trai, chúng ta thật may mắn. Trong thế giới tận thế này mà vẫn tìm được một nơi cư trú, thật là trời phù hộ. Sau đó, Adam hiển thị thông tin về việc kiếm điểm lên màn hình. Ngoài những công việc thường ngày trước mặt thế, còn có các cách kiếm điểm tích lũy khác, ra ngoài mạo hiểm, đánh thuê, thu thập tinh hạch trong cơ thể zombie, kế thừa dòng máu viêm hoàng, vân vân. Mọi người đương nhiên hiểu rõ sự tàn khốc của quy luật sinh tồn. Sau một hồi bàn tán, mọi người bắt đầu xếp trước màn hình điện tử để đăng ký chọn công việc. Tống Chí Văn dứt khoát chọn gia nhập phòng thí nghiệm khoa học của căn cứ. Chúc mừng cư dân số anh em BK073. Đơn đăng ký của bạn đã được chấp thuận. Bạn đã nhận được thân phận nhà nghiên cứu cấp B. Hưởng mức lương hàng tháng là 8.000 điểm tích lũy. Đồng thời được hưởng quyền hạn cấp B. Có thể sử dụng miễn phí một số tiện ích công cộng. Và đăng ký chỗ ở cấp cao hơn. Mời bạn vui lòng đến phòng thí nghiệm tầng 37 báo cáo vào 8 giờ sáng mai. Con Tống Thanh Thanh vừa tròn 18 tuổi, không được nhận trợ cấp vị thành niên, cũng không có kỹ năng sinh tồn nào. Cuối cùng cô chọn làm công nhân chăn nuôi. Với mức lương 2.500 điểm tích lũy mỗi tháng, hai cha con cộng lại đã có hơn 10.000 điểm tích lũy, đủ để sống thoải mái trong căn cứ. Ngay khi những người sống sót đang mơ ước về một tương lai tốt đẹp, một giọng nói lạc lõng vang lên. Mẹ kiếp, ông đây là cử nhân Đại học Yên, giám đốc chi nhánh ngân hàng Đông Giang, một trùm tài chính. Dựa vào cái gì mà đến một cái nghề giáo viên què cũng không xin được hả? Ôi cha, đây không phải là giám đốc Triệu Tân Khải sao? Ha ha, đúng là hắn rồi. Tên này làm sao mà chui vào được đây? Người ta dù sao cũng là tinh anh trong giới tài chính mà. Vào được cũng là bình thường thôi. Có vay có trả, bây giờ cái thứ tài chính đó có tác dụng gì? Ở căn cứ này tìm được việc quét rác còn khó ấy chứ. Trong đám đông, không ít người nhận ra người đàn ông trung niên này. Thậm chí có người từng chịu ấm ức từ hắn, vì vậy không khỏi chế nhạo. Cư dân số EDK309N, xin chú ý. Kỹ năng chuyên môn của bạn không phù hợp với vị trí ứng tuyển. Do đó đơn xin việc của bạn bị từ chối lần nữa. Hiện tại, bộ phận vệ sinh khu Anh tầng 12 của căn cứ còn 13 vị trí. Mức lương hàng tháng là 2.300 điểm tích lũy. Xin hỏi bạn có muốn đăng ký ngay không? Thông tin hiển thị trên màn hình điện tử một lần nữa khiến Triệu Tân Khải tức giận đến đỏ mặt. Mẹ nó cái căn cứ chó má này. Tao không thèm làm công nhân vệ sinh, tao là giám đốc, tao là trùm tài chính. Chúng mày có não không hả? Có biết chọn người tái không? Tao muốn làm quản lý. Ai là người phụ trách? Cút ra đây cho tao. Triệu Tân Khải vừa nói, vừa tức giận đập mạnh vào màn hình điện tử. Không ngừng trút giận. Cảnh báo, cảnh báo. Cư dân số EDK309N. Xin lập tức dừng hành 6. Phá hoại tài sản công cộng của bạn. Nếu không, bạn rất có thể sẽ xáo phạm luật pháp của căn cứ và phải chịu sự trừng phạt nghiêm khắc. Tiếng còi báo động chói tai khiến mọi người vội vàng lùi lại. Nhưng Triệu Tân Khải không những không sợ hãi mà còn tức giận hơn. Mẹ nó, dọa ai hả? Người phụ trách đâu? Cút ra đây. Cho tao ngay lập tức. Cảnh báo lần thứ 3, không có kết quả. Chương trình cảnh báo kết thúc. Chương trình trừng phạt của Adam được kích hoạt. Những bức tường thép của hành lang đột nhiên hé lộ những khẩu súng máy ẩn bên trong tấm thép, trực tiếp nhắm vào Triệu Tân Khải. Không, hiểu lầm, tôi sai rồi. Đừng mà. Lúc này, dù hắn có cầu xin thế nào cũng vô ích. Chương trình trừng phạt đã được kích hoạt. Súng máy lập tức nã đạn. Cư dân số EDK309N đã xác nhận tử vong. Chương trình trừng phạt kết thúc. Cảnh tượng này khiến những người xung quanh kinh hồn bạt vía. Má ơi! Người máy, trí tuệ nhân tạo rớt người rồi. Chúng ta sẽ không bị rớt chứ? Sợ chết mất. Đừng sợ, cái tên Triệu Tân Khải này tự tìm chết. Ai bảo hắn không nghe cảnh báo, phá hoại tài sản công cộng. Hắn không chết thì ai chết? Đúng vậy, mọi người không xem phim khoa học viễn tưởng à? Trí tuệ nhân tạo chính là nghiêm khắc thực hiện quy tắc quản lý. Ai gây chuyện thì rớt. Chỉ cần chúng ta tuân thủ quy định là không sao. Lúc này, tôi lặng lẽ quan sát tình hình khu dân cư qua video giám sát. Báo cáo chỉ huy. Zombie bên ngoài căn cứ đã được dọn dẹp xong. Tổng cộng thu được 21.532 tinh hạch vàng. Nguy cơ hiện tại đã được giải trừ. Thu hoạch không tệ. Tiếc là không có thời gian gom hết tinh hạch chốt trên đường. Zombie. Lãng phí không ít. Thưa chủ nhân, giờ mất mạng nề. Ông chú hay có gắt đến từ thế giới khác.
không thể theo dõi tình hình thời gian thực được. Tuy nhiên, qua nhiều dấu hiệu phân tích, virus zombie đã khiến 56% dân số biến dị. Toàn thành phố có ít nhất hơn 8,5 triệu người biến thành zombie. Số người sống sót đang giảm nhanh chóng. Số lượng cụ thể không thể tính toán, ước tính khoảng 1,7 triệu người. Chỉ trong một đêm, hàng triệu người biến thành zombie. Dân số toàn thành phố mất đi hơn một nửa. Mặc dù đau bu, nhưng cuối cùng cũng phải đối mặt với thực tế. Mà đợt này thu được hơn 20.000 tinh hạch vàng. Với khối tài sản này, khu trú có thể tiến hành nhiều nâng cấp và tiến hóa hơn nữa. Sau đó, tôi để Adam đưa ra một số đề xuất về kế hoạch tăng cường sức mạnh cho khu trú ẩn. Tôi quyết định nâng cấp cấu hình căn cứ người nhân tạo trước. Sau đó, tôi dùng số tinh hạch vàng thu được liên tục 2 lần nâng cấp căn cứ người nhân tạo. Lên cấp cao, những khoang nuôi cấy bị hư hỏng trước đó đã không còn nữa, thay vào đó là một dãy 500 khoang nuôi cấy hoàn hảo. Điều này đồng nghĩa với hiện tại mỗi ngày có thể nuôi cấy 500 người nhân tạo. Đồng thời, với 10.000 tinh hạch vàng tiêu hao, chương trình nuôi cấy cũng được khởi động, toàn lực nuôi cấy người nhân tạo chiến đấu. Ngay sau đó là việc nâng cấp thiết bị chạm tín hiệu của căn cứ. Do mất mạng và mất phi, năng lực của Adam bị hạn chế. Hơn nữa việc máy bay chiến đấu cất cánh tác chiến sau này cũng cần sự hỗ trợ của trạm tín hiệu. Vì vậy, tôi dùng 3.000 tinh hạch để nâng cấp trạm tín hiệu của căn cứ lên cấp cuối cùng. Phạn 6 phủ sóng là 100 m². Đồng thời, trạm tín hiệu bên ngoài căn cứ đột nhiên cao vút lên. Do tín hiệu được mở, bất kỳ ai có điện thoại đều có thể đăng nhập. Do hiện tại đang trong thời kỳ hỗn loạn, chỉ có thể gọi điện thoại và đăng nhập vào mạng cục bộ cụ thể. Các trang web lớn khác không thể đăng nhập. Mạng tín hiệu đã xong, lập tức tạo một diễn đàn mở cho căn cứ. Diễn đàn này phải có tin tức, trò chuyện, đăng thông báo, tương lai có thể dùng để chúng ta tuyển mộ, phát hành nhiệm vụ, trao đổi vật tư, tinh hạch và các hành động đồng thời đăng một giới thiệu đơn giản về căn cứ này và cửa sổ đăng ký tuyển cư dân, cho phép những người sống sót tự do đăng ký. Adam nhanh chóng hiểu ý tôi. Thông qua tìm kiếm và kiểm tra các loại hình diễn đàn trực ta, nhanh chóng hoàn thành việc tạo một diễn đàn căn cứ. Ngoài việc hiển thị giới thiệu bằng bản về khu trú ẩn A1 và cửa sổ đăng ký tuyển cư dân trên trang chủ, còn cần tải lên rất nhiều bài đăng, bao gồm rất nhiều hướng dẫn đối phó với zombie. Điều này chắc chắn là một diễn đàn rất hữu ích cho nhiều người sống sót. Sau một đêm náo động, khắp thành phố Đông Giang đầu đầu cũng là zombie và thi thể. Tất cả những người sống sót đều chật vật trốn trong những góc khuất, sống lay lắt trong đói và rét. Còn cư dân của khu trú ẩn A1 thì ngoài việc có thể tỉnh giấc ngon lành mà còn được ăn uống đầy đủ. Thơm quá! Bữa sáng phong phú quá! Chúng ta không nằm mơ chứ? Trong ngày tận thế còn có bữa sáng ngon như vậy để ăn. Chúng ta thật hạnh phúc. Món cơm rang tôi thích nhất. 2 suất chỉ có 5 điểm tích lũy, hoàn toàn không đắt. Một cái bánh bao 1 điểm tích lũy, tôi muốn ăn 10 cái. Lúc này, hai cha con Tống Chí Văn đang thỏa mãn ăn bữa sáng. Tống Thanh Thanh vừa theo thói quen lấy điện thoại ra định lướt Douyin. Hey đã mà thế rồi, còn đâu mà lướt Douyin nữa. Ngay khi cô thất vọng định cất điện thoại đi, diễn đàn mạng của căn cứ hiện lên, khiến cô vô cùng ngạc nhiên. Mạng, ở đây vậy mà lại có mạng kìa. Mọi người ai còn điện thoại mau xem này, căn cứ của chúng ta có mạng rồi. Còn có cả diễn đàn nữa, trời ơi! Căn cứ của chúng ta vậy mà lại có mạng, hơn nữa tín hiệu còn rất mạnh. Phạm 6 phủ sóng chắc là rất xa. Má ơi, điện thoại vậy mà cũng gọi được. Cái này cũng quá trâu bò rồi, mau xem cái diễn đàn này. Bên trong có rất nhiều hướng dẫn săn zombie, còn có cả cửa sổ đăng ký tuyển cư dân nữa. Tôi phải liên lạc với bạn bè, bảo họ mau chóng đến đây mới được. Tôi đi, chức năng trò chuyện cũng có 666, còn có thể đăng ký tài khoản đăng bài nữa. Dân nghiện mạng như tôi có cứu rồi. Lập tức đăng ký tài khoản đăng bài cho đỡ nghiền. Sau đó, không ít người chụp ảnh bữa sáng và ảnh tự sướng của mình, hưng phấn bắt đầu đăng bài. Vô số bài đăng nhanh chóng xuất hiện trên diễn đàn. Tống Thanh Thanh cũng đăng một bài có tựa đề những điều mắt thấy tai nghe và hướng dẫn ở khu trú ẩn A1, kể chi tiết mọi điều cô đã thấy. Còn đặc biệt giới thiệu tôi và đội hộ vệ. Bài đăng vừa xuất đã lập tức thu hút sự chú ý của không ít người. Rất nhanh, tất cả những người sống sót đang trốn trong các nơi ở khác nhau cũng kinh ngạc phát hiện ra mạng mở và sự tồn tại của diễn đàn căn cứ. Hơn nữa còn có thể đăng ký gia nhập. Nhưng khi mọi người xem kỹ điều kiện đăng ký, quả thực có người vui mừng, có người lo lắng. Người thông minh lại tìm thấy thông tin hữu ích từ đó. Đặc biệt là hướng dẫn về zombie mà Adam đăng trên trang chủ, càng cung cấp sự giúp đỡ không nhỏ cho nhiều người sống sót. Trời ơi, người gì mà tốt quá. Cái khu trú ẩn này tổng kết chiến lược về zombie cũng quá mạnh đi. Nếu những kiến thức này được biết sớm hơn thì bạn tôi đã không chốt rồi. Bài đăng nói, sau khi zombie bị rớt, có thể lấy được một tinh hạch trong não. Đây là một loại tinh thể năng lượng rất tốt. Có thể đến khu trú ẩn A1, đổi lấy vật tư, vũ khí hạt nhân,
Má ơi, cái khu trú ẩn này rốt cuộc ai xây vậy? Không chỉ vật tư phong phú, mà ngay cả vũ khí cũng có thể đổi được, thật khiến người ta thèm thuồng. Ha ha ha, lão tử tuy không đăng ký được, Hưng lại có thể đi săn zombie đổi súng. Ngày mai bắt đầu đi săn. Đói quá, tôi phải đi săn zombie đổi thức ăn. Nếu không tôi sẽ chớt đói mất. Trong khi đó, trong một khu trú ẩn nhỏ ở khu biệt thự phía Bắc, lặng lẽ ăn bữa sáng. Là khoai tây ghi, không mấy ngon miệng. Mọi người có vẻ không hài lòng với bữa sáng này. Hưng đều hiểu rõ tình hình hiện tại, khắp đường phố đều là zombie, căn bản không có chỗ trốn. Những người có mặt ở đây, yêu không phải Tô Giao niệm tình cũ, thì ai xứng được ở cái nơi như thế này. Mà ngay lúc này, má ơi, điện thoại của tôi vậy mà có sóng. Mau xem, con có một cái diễn đàn căn cứ A1 nào đó, tự động hiện ra nữa kia. Cái gì? Không thể nào, thời buổi này làm gì còn sóng nữa. Chúng ta chẳng phải đã thử hết rồi sao? Điện thoại của tôi cũng có sóng. Thật sự có một cái diễn đàn. Trời ơi, nhiều người đăng bài quá. Trời ơi, trong mặt thế mà còn nuôi nhiều gia cầm như vậy. Cái khu trú ẩn này rốt cuộc hùng mạnh đến mức nào vậy? Tôi cũng muốn ăn thịt, cũng muốn ăn bánh ngọt, còn muốn uống nước ngọt có ga nữa. Chúng ta có thể đăng ký gia nhập cái khu trú ẩn này không? Thật hạnh phúc. Đây đúng là thiên đường của mặt thế. Nhìn bữa sáng mà các cư dân đăng lên, các bạn học lập tức nuốt nước miếng thèm thuồng. Mà lúc này Tô Giao lại phát hiện ra tên của tôi. Do nhiều người tò mò về người nắm giữ khu trú ẩn, nên không ít người sống sót đã đào sâu thông tin. Mà Tống Thanh Thanh, với tư cách là người sống sót cùng đi trên một chiếc xe với tôi, bài hướng dẫn của cô đã giải đáp được rất nhiều thắc mắc của mọi người. Hơn nữa, còn có không ít người đăng tải hình ảnh tôi đi tuần tra. Tức là chủ nhân khu trú ẩn chính là cậu ta. Trời ơi, Kỳ Yến ở ngay khu trú ẩn A1, sao có thể? Cậu ta làm gì xứng xin vào một nơi cao cấp như vậy? Đúng đó, cậu ta có kỹ năng gì ra hồn đâu. Người ta làm sao mà nhận chứ? Giao Giao, con không nhìn nhầm đấy chứ? Kỳ Yến giờ này chắc còn đang trốn ở xó xỉnh nào rồi ấy chứ? Bài đăng này chắc không sai đâu. Tống Thanh Thanh là đàn em khoa dưới lớp Igor của tôi. Tôi biết cô ấy. Mọi người nhìn xem, trong bức ảnh chụp ngọc bội, người này chẳng phải là Kỳ Yến sao? Phía sau cậu ta còn có rất nhiều binh lính mang súng thật đạn thật đi theo nữa kìa. Mọi người đều nói cậu ta là chủ nhân của khu trú ở. Tức là Kỳ Yến không những không gặp cha mà còn rất an toàn. Bây giờ còn đang nắm trong tay một căn cứ bí và hùng mạnh nữa chứ. Trời ơi, tôi điên mất. Cái loại khu trú ẩn ngầm quy mô lớn này, chi phí xây dựng ít nhất cũng phải hơn 1.000 tỷ. Hơn nữa còn có rất nhiều công nghệ cao mang tính đột phá thời đại. Cậu ta đã làm thế nào vậy? Chẳng lẽ Kỳ Yến là một thiếu gia nhà giàu ẩn thân? Không đúng, tôi quen cậu ta từ hồi cấp 2 rồi. Nhà cậu ta nghèo thật. Mà mẹ kiếp, dựa vào cái gì chứ? Dựa vào cái gì mà cậu ta có thể có được cái loại khu trú ẩn này? Còn chúng ta thì chỉ có thể ở đây. Sau đó Tô Giao đến phòng của cha mình là Tô Thiên Cương Yêu, đưa điện thoại cho ông xem nội dung trong đó và kể lại mọi chuyện từ đầu đến cuối. Một khu trú ẩn số 1. Thành phố Đông Giang còn có nơi thế này sao? Tô Thiên Toàn là một kẻ hung hãn, trong loạn thế cũng có thể sống rất thoải mái. Ông ta không chỉ là một phú thương mà còn là một nhân vật máu mặt có uy tín cả trong giới chính trị. Hiện tại xã hội dưới tay ông ta không chỉ có một lượng lớn vệ sĩ được huấn luyện bài bản mà còn thu nhận không ít lính xuất ngũ và dân anh chị. Thậm chí còn có nhiều vũ khí tự chế. Hơn nữa còn liên kết với những người có thế lực khác trong khu biệt thự, dễ dàng chống lại đợt bão zombie đầu tiên. Cho nên người không lo xa ắt có họa gần. Ông ta biết rõ hơn ai hết. Giao Giao, người bạn học này của con không đơn giản đâu. Quan hệ của con và cậu ta thế nào? Quan hệ bình thường, Hưng cũng coi như nói chuyện được. Nói chuyện được là tốt rồi. Thu dọn một chút. Chúng ta bây giờ qua đó thăm hỏi. Bên ngoài toàn là zombie đấy. Yên tâm đi, trong diễn đàn này có một số hướng dẫn nói vẫn rất đúng. Thính giác, khứu giác và khả năng hành động không của bằng ban đêm và ban ngày. Gặp zombie thì cứ lái xe tông thẳng, rồi nhanh chóng rời đi. Ta cũng sẽ mang thêm người. Quan trọng nhất là bây giờ không chỉ chúng ta muốn đi. Ước chừng rất nhiều người cũng muốn đến xem sao. Sau đó, một đoàn người gồm 2 cha con cộng thêm mấy người bạn học thích náo nhiệt cùng nhau xuất phát. Trên đường đi zombie của thật không ít. Hưng của thật chỉ cần cẩn thận tránh né thì vẫn an toàn. Nếu thật sự không tránh được thì cung nỏ và súng săn cùng nhau ra trận. Vài phát là có thể tiêu diệt một đám zombie. Đi mấy người, đập vỡ đầu lũ zombie này ra. Xem rốt cuộc có tinh hạch không. Sau đó, theo mùi hôi thối mục nát lan ra, từng viên tinh thể xuất hiện. Tô ra, thứ này chính là tinh hạch mà ông nói sao? Tinh thể bên trong đầu zombie. Mỗi con đều có. Quả nhiên thứ thần bí khó lường này. Đến ta còn không biết là gì. Càng không biết dùng để làm gì. Quý Ngôn lại sớm đã biết. Hơn nữa còn đang ra sức thu mua. Bí mật ẩn chứa bên trong tinh hạch chắc chắn không đơn giản. Nếu có thể khám phá ra bí mật này thì tiếp tục tiến lên. Nhanh chóng đến gần khu trú ẩn A1. Ngay tận thế đã đến, nâng cấp mạng lưới, đăng tải diễn đàn, thu hút sự chú ý của các thế lực lớn, đồng thời cũng thu hút một lượng lớn người sống sót đến xin cư trú. Nhưng do một số người không đủ điều kiện đăng ký, dẫn đến nhiều lần đăng ký thất bại, trong nháy mắt bùng nổ cảm xúc. Bà đây mới 38 tuổi,
Vẫn là tiểu tiên nữ đang độ xuân sắc. Tại sao lại không đủ điều kiện? Mẹ nó, lại không thông qua. Lão tử đăng ký 7-8 lần rồi. Mạo hiểm tính mạng chạy đến đây. Dựa vào cái gì mà còn không thông qua? Mọi người đều là đồng bào. Dựa vào cái gì mà không cho chúng tôi vào ở? Ai là người phụ trách? Mau ra đây cho chúng tôi một lời giải thích. Nếu không chúng tôi sẽ không đi. Đến lúc đó làm ầm ĩ lên, dẫn dụ Sammy đến, xem ai xui xẻo. Đúng vậy, chúng tôi không đi đâu. Tôi muốn xem các người kiêu ngạo đến mức nào. Dựa vào cái gì mà cố tình gây khó dễ cho chúng tôi? Dựa vào cái gì mà cố tình gây khó dễ cho chúng tôi? Trong đó có một bộ phận người là vô năng cuồng nộ, một bộ phận người là cố ý thổi phồng sự việc. Mà lúc này binh lính căn cứ cũng không khách khí với các người. Chỉ thấy binh lính đã giơ súng lên. Ngay cả xạ thủ súng máy trên tường rào cũng đã xoay nòng súng, hắm thẳng xuống phía dưới. Mọi người thấy vậy, lập tức kinh hãi, da đầu tê dại. Mà ngay khi chủ tước giơ súng lên cảnh cáo lần nữa, thì lại có một giọng nói khác vang lên. Dừng tay, người phụ nữ tên là Đỗ Tử Uyên, từng là một nhân vật có quyền lực trong giới quan chức. Mục đích bà ta đến lần này tôi đã sớm rõ như lòng bàn tay. Dương cao ngọn cờ đại nghĩa dân tộc. Đến đây lừa gạt. Ý đồ là trực tiếp gặp mặt tôi. Đương nhiên đây cũng là ý tưởng của ông lớn đứng sau bà ta. Ai cho người can đảm đối xử như vậy với dân thường tay không tấc sắt? Người phụ trách căn cứ của các ngươi là ai? Mau bảo hắn ra đây gặp ta. Hừ, muốn gặp chỉ huy của chúng tôi, ngươi cũng xứng sao? Đây là giấy tờ của ta. Bảo người phụ trách của các ngươi mau ra đây, đừng để ta phải nói lần thứ 3. Ha ha, Chu Tước không định dây dưa với bà ta, liền giơ súng lên. Thấy tôi ra mới dừng động tác trong tay lại. Chỉ huy, chẳng lẽ hắn chính là Kỳ Yến? Còn trẻ như vậy, hắn đã làm thế nào? Lúc này Tô Thiên Quyền và những người khác cũng vây lại. Khi Tô Giao và mấy người bạn học phát ha, đúng là Kỳ Yê. Tất cả đều trợn mắt há hốc mồm. Các vị có ý gì vậy? Đây là có vấn đề với căn cứ của chúng tôi sao? Kỳ tiên sinh phải không? Tôi là hiệp lý bí thư. Ủy ban cứu trợ động đất tôi họ Đỗ, tiện nói chuyện vài câu không? Ha ha ha. Kỳ tiên sinh chắc hẳn đã nghe nói về chúng tôi vài ngày trước. Chúng tôi còn chiến đấu ở tuyến đầu cứu trợ động đất. Vì tính mạng và tài sản của nhân dân Đông Giang mà phấn đấu, anh cũng đã tận mắt chứng kiến rồi. Trong tình huống này, chúng ta lẽ ra phải đoàn kết một lòng, cố gắng vượt qua cuộc khủng hoảng này, cho nên anh nên gia nhập chúng tôi. Cùng nhau chống lại tai họa. Anh nói có đúng không? Đúng. Quý tiên sinh hiểu rõ đạo lý này là tốt rồi. Cái gọi là một phương có nạn, 8 phương giúp đỡ. Hiện tại rất nhiều người sống sót đang đói rét. Mọi người cần anh. Ủy ban của chúng tôi cũng cần anh. Mê mơ. Lúc này Tô Giao không nhịn được khẽ cười thành tiếng. Thậm chí trong đám người cũng truyền ra những tiếng cười rộ. Chỉ cần không phải là kẻ ngốc đều có thể nhìn ra thái độ của tôi. Được rồi, tôi cũng không vòng vo nữa. Hiện tại toàn thành phố có 1-2 triệu người sống sót. Thiếu ăn thiếu mặc, cần cấp điều động tài nguyên các kẻ là cùng nhau vượt qua khó khăn, đều phải vô điều kiện phục tùng mệnh lệnh. Tôi đại diện cho Ủy ban cứu trợ động đất, chuẩn bị trưng dụng căn cứ của các người. Từ hôm nay trở đi, căn cứ của các người sẽ thuộc quyền quản lý của Ủy ban chúng tôi. Mọi nhân lực vật tư đều do chúng tôi thống nhất điều phối. Kỳ tiên sinh, anh có ý kiến gì không? Trời ơi, bà ta vậy mà đến để tranh giành khu trú ẩn A1. Tôi có nghe nhầm không? Ôi chao, đây đúng là chuyện tốt mà. Đến lúc đó biết đâu chúng ta cũng có thể vào ở. Ha ha ha, đánh bài đấu địa chủ gì đó là tôi thích nhất. Trong đám đông, rất nhiều người vừa bị từ chối gia nhập căn cứ, lần lượt trở nên hưng phấn, mà Tô Thiên Quyền và những người khác lại lộ ra vẻ khinh bỉ. Người phụ nữ này đúng là đồ ngốc, mặt thế mới bùng nổ 2 ngày, tư duy của bà ta vẫn chưa chuyển biến kịp. Tránh xa ra một chút đi, lát nữa đừng để máu bắn vào người. Nói xong chưa? Còn có đạo lý lớn lao nào nữa không? Nói hết ra đi, tôi thích như nghe. Tôi tuy không có đạo đức, nhưng tôi thích bị đạo đức trói buộc. Ý anh là gì? Chẳng lẽ anh muốn từ chối bị thu biên sao? Nếu không thể đoàn kết một lòng, huyết mạch viêm hoàng của chúng ta làm sao có thể sinh sôi nảy nở? Kỳ Yến, anh có xứng với dân tộc, xứng với liệt sĩ không? Tốt nhất anh nên suy nghĩ kỹ rồi nói. Nghĩ gì? Nghĩ làm sao để không làm mà vẫn có A? Nghĩ làm sao để tay không bắt giặc đúng không? Được, nếu bà đã có thái độ như vậy, vậy chúng ta không cần nói chuyện nữa. Mọi hậu quả bà tự chịu. Tôi tặng bà một câu. Bất kỳ ai đứng ở phía đối lập với quần chúng nhân dân đều sẽ không có kết cục tốt đẹp. Ha ha, uy hiếp tôi sao? Được thôi, vậy tôi cho các người không có kết cục tốt đẹp trước. Ý ngươi là gì? Lúc này Chu Tước và những người khác lại giơ súng lên, hàng trăm họng súng nhắm thẳng vào đám người. Mọi người thấy vậy tất cả đều theo bản năng lùi lại mấy bước. Tôi biết vật tư dự trữ của căn cứ này, bao gồm tất cả mọi thứ khác, chắc chắn sẽ gây ra sự giằng mó. Nhưng tôi không ngờ, đến cả chó mèo cũng dám chạy đến đây làm càn. Các người tưởng bây giờ vẫn là trước đây sao? Có thể tùy ý các người muốn chơi thế nào thì chơi thế đó. Bớt lấy những đạo lý vớ vẩn này ra áp bức tôi. Trong ngày tận thế, đạo lý gì cũng không bằng một ổ bánh mì thiết thực hơn. Hôm nay dám gây sự ở đây,
Hoặc là các người rớt ra ngoài, hoặc là tôi tiễn các người lên đường. Các vị có thể tùy ý chọn một con đường. Lời này vừa thốt ra, sắc mặt của đoàn người Đỗ Tử Uyên lập tức đại biến. Những người vừa gây sự cũng đồng loạt thay đổi sắc mặt. Ngay lúc này, Tô Thiên Quyền cười ha hả đi tới. Bớt giận. Tôi là Tô Thiên Quyền tập đoàn Tô Thị, cha của Tô Giao, từng là bạn học của cậu. Không biết tại hạ có thể nói vài lời công đạo không? Bá phụ nói, thế đạo rối ren. Mọi loại yêu ma quỷ quái đều ra hoành hành. Thật ra không cần phải tức giận như vậy, xử lý kín đáo là được. Vừa nói, Tô Thiên Quyền không chút do dự nhận lấy khẩu súng săn của thuộc hạ, chĩa thẳng vào Đỗ Tử Uyên bóp cò. Đỗ Tử Uyên ngã xuống đất. Mọi người lập tức kinh hãi. Đợi đến khi những người do Đỗ Tử Uyên mang đến chuẩn bị giơ súng phản kích, thì Chu Tước, Thanh Long và những người khác đã điên cuồng khai hỏa. Trong nháy mắt, những người do Đỗ Tử Uyên mang đến đều ngã xuống đất. Mọi người bị hết lần này đến lần khác gây người đứng tại chỗ, mà tôi và Tô Thiên Quyền hai người lại nhìn nhau cười. Mọi điều đều ngầm hiểu. Và lúc này, các ông lớn ở các khu trú ẩn khác phản ứng nhanh nhất, hân cơ hội đến bài kiến. Sau một hồi trò trang, tôi liền mời mọi người cùng vào căn cứ, mà Tô Giao và mấy người bạn học thì là lặng lẽ đi theo sau đám người. Mặc dù là bạn học, lúc này lại không dám nhận nhau. Đợi mọi người vào căn cứ rồi, lại một lần nữa bị chấn động. Vậy mà lại có một căn cứ khoa học viễn tưởng như vậy. Nơi này em rằng ngay cả bom hạt nhân cũng chưa chắc đã phá hủy được. Tô bá phụ lần này đến ngoài việc bài kiến, chắc hẳn còn có chuyện khác đúng không? Thiên Quyền nói thẳng. Vậy chúng ta không khách sáo nữa. Lần này đến chính là muốn mua một ít vũ khí. Cậu cũng biết đấy, Sambi là kẻ thù chung của chúng ta. Trong loạn thế không có súng, chúng ta thật sự không có cảm giác an toàn. Sau khi hiểu rõ nhu cầu của họ, tôi liền bảo binh lính khiêng mấy thùng đến. Bên trong không chỉ có súng lục mà còn có một lượng lớn lựu đạn và đạn dược. Má ơi, súng lục và súng trường tấn công nhiều như vậy, còn có nhiều vũ khí quân sự kiểu Mỹ thế này. Cậu đây là quốc bà kho vũ khí à? Súng tốt, tuyệt đối là hàng tốt, nhưng không biết là mua bằng cách nào. Vật tư ở chỗ tôi không thiếu, vũ khí thì càng muốn bao nhiêu có bấy nhiêu, chỉ cần các vị có tinh hạch, mọi chuyện đều dễ thương lượng. Lại là tinh hạch. Kỳ Yến đệ, tinh hạch này rốt cuộc có tác dụng gì? Chúng tôi dùng bao nhiêu tinh hạch mới có thể đổi được? Giá cả cũng vô cùng rẻ, một khẩu súng lục M9N chỉ cần 30 tinh hạch, một khẩu súng trường tấn công M16 chỉ cần 50 tinh hạch, lựu đạn 1 tinh hạch 1 quả, đạn 1 tinh hạch 10 viên. Má ơi, giá này của thật quá hấp dẫn. Giá này tốt, đa tạ hiền chất, cậu cứ chờ đấy. Tôi lập tức về triệu tập người ra ngoài, săn rất Sambi. Kỳ Yến đệ cứ yên tâm, cậu cần bao nhiêu chúng tôi sẽ kiếm cho cậu bấy nhiêu. Các vị không cần vội về săn Sambi. Đã đến đây rồi, mỗi người cứ mang 200 khẩu súng về trước đi. Hả? Tốt vậy sao? Lão đệ không sợ chúng tôi chạy mất à? Lão đệ không sợ chúng tôi chạy mất à? Ha ha ha, chúng tôi chạy cái rắm, sau này còn phải mua đạn nữa. Đa tạ đệ đã tin tưởng, lão Lâm tôi xin cảm tạ, sau này có việc cứ nói. Tôi tuyệt đối không chối từ. Đúng vậy, sau này có việc gì cậu cứ nói, chúng tôi nhất định làm theo. Ngay lúc Tô Thiên Quyền và những người khác ai nấy đều tươi cười rạng rỡ, thì Tô Giao và những người khác đứng đều có vẻ không vui nhưng lại đầy kính sợ trong mắt. Yến, chúng tôi có thể đến căn cứ của cậu ở được không? Đúng vậy, chúng tôi có thể đến định cư không? Chúng tôi có thể giúp cậu làm việc mà, giúp cậu quản lý căn cứ cũng được mà. Đúng vậy, bên ngoài loạn quá. Khu trú ẩn Á một đúng là thiên đường. Yêu chúng tôi có thể vào ở thì tốt biết bao. Kỳ Yến, nếu tiện thì cứ để họ ở đây đi. Khu trú ẩn nhà chúng tôi hơi nhỏ, thật sự là làm khó mọi người rồi. Ha ha, ăn trong bát, dầm trong nồi à? Các người muốn có quyền cư trú thì cứ đi nộp đơn đi, chỉ cần đủ điều kiện là có thể ở ngay. Nếu không thể thông qua, vậy thì tôi cũng không còn cách nào. Căn cứ lớn như vậy, tôi không thể tùy tiện thiên vị được. Nếu có thể nộp đơn thông qua, thì cần gì phải đích thân tìm cậu chứ? Đồ khốn kiếp, có gì mà đắc ý, mọi người đừng thất vọng. Kỳ Yến quản lý một căn cứ lớn như vậy thì phải công tư phân minh chứ. Hơn nữa nhà chúng tôi cũng mua súng của Kỳ Yến rồi. Sau này về mặt an toàn thì không cần lo lắng chắc chắn sẽ tốt hơn thôi. Sau này chúng ta cứ ngoan ngoãn theo Tô Giao thôi. Ít nhất cô ấy không ghét bỏ chúng ta. Khu trú ẩn A một ngưỡng cửa cao quá, chúng ta không với tới được đâu. Nghe những lời nói đầy ẩn ý của mọi người, tôi không để ý đến họ. Còn trong mắt Tô Thiên Quyền lại lóe lên một tia sáng vàng. Sau đó, giao dịch được Tô lớn lần lượt mang vũ khí cáo từ ra về. Về sau tìm cớ đừng để mấy người bạn học của Giao Giao xuất hiện nữa. Nhanh lên, nhanh lên, nhanh lên. Tận thế đã đến, tôi đã nâng cấp mạng con của khu trú ẩn cấp thờ, đăng tải diễn đàn, thu hút một lượng lớn người sống sót đến xin cư trú. Chỉ chưa đầy 7 ngày, dân số khu trú ẩn đã đạt đến 100.000 người, đạt đến giới hạn. Cùng với sự bùng nổ dân số của căn cứ, nhu cầu về các cấp bậc cũng tăng lên rất nhiều. Hơn nữa do rau củ ở khu trồng trọt thu hoạch liên tục, khiến cư dân căn cứ không thể tiêu thụ hết, dẫn đến dư thừa năng suất. Vì vậy tôi quyết định khởi động các nhà máy. Ở mỗi khu sinh hoạt, do máy móc đều có sẵn, chỉ cần bảo trì một chút là có thể hoạt động bình thường. Vì vậy, chỉ trong vài ngày, các nhà máy được mở trong căn cứ đã lên tới hơn 30 cái và vẫn đang tiếp tục được mở rộng. Đồng thời, để căn cứ phát triển ổn định, giảm thiểu các yếu tố bất lợi,
Mọi thông tin liên quan đến lời nói và hành động của mỗi người đều được ghi lại và tích điểm, ngoài việc có thể gọi ra bất cứ lúc nào. Điều này còn để chuẩn bị cho việc tuyển mộ lính đánh thuê tiếp theo, do hệ thống quy định nghiêm ngặt. Vì vậy, việc chỉ dựa vào đội hộ vệ để bảo vệ căn cứ khó tránh khỏi đơn độc. Vì vậy, kế hoạch tuyển mộ lính đánh thuê cũng phải được đưa lên hàng đầu để chuẩn bị cho các trận chiến tiếp theo. Chuẩn bị một chút, ngày mai bắt đầu tuyển mộ lính đánh thuê. Lúc này đang là giờ ăn trưa, mọi người vừa ăn vừa trò chuyện trong nhà à. Tôi và Chu Tước đi tuần tra đến đây, mọi người thấy tôi đều đứng dậy chào hỏi. Mọi người không cần khách sáo như vậy. Ở đây mọi người có quen không? Mọi người có ý kiến gì về căn cứ của chúng ta không? Có ý kiến có thể nói ra, chúng ta sẽ tích cực sửa đổi. Bây giờ có ăn có uống. Mọi người đều rất hài lòng. Đúng vậy. Sao vậy? Đừng sợ, có ý kiến là của tất cả chúng ta đều có nghĩa vụ và trách nhiệm bảo vệ nó, đúng không? Không phải nói là muốn tuyển mộ lính đánh thuê sao? Tôi là lính xuất ngũ. Tay chân cũng khá nhanh nhẹn, khi nào thì bắt đầu đăng ký? Việc tuyển mộ lính đánh thuê sẽ bắt đầu vào ngày mai. Mọi người có thể xem thông báo liên quan trên điện thoại sau. Chúng tôi sẽ tuyển mộ dần 10.000 người để huấn luyện, đồng thời cấp phát vũ khí và cung cấp các khoản tiền thưởng hậu hĩnh. Tuyệt vời, lính đánh thuê vậy mà lại tuyển mộ 10.000 người, còn trang bị vũ khí tốt nhất nữa chứ. Đây đúng là chuyện tốt trên trời rơi xuống. Tôi phải tham gia. Tôi là lính xuất ngũ, muốn tham gia thì cũng phải là tôi trước chứ. Kỳ tiên sinh, tôi có một câu hỏi có thể hỏi không? Lúc này, một người đàn ông vạm vỡ cao gần 2 mét giơ tay lên hỏi. Trong căn cứ của mình lại có người hùng hổ như vậy. Anh có vấn đề gì sao? Vâng, là thế này, tôi tên Lý Thiết Trụ, trước đây từng đi lính, tự tin là đủ tiêu chuẩn gia nhập đội lính đánh thuê của anh. Nhưng tôi có một đứa con mới 5 tuổi. Mẹ nó đã chết trong cơn bão zombie lần này. Nếu tôi đi lính đánh thuê thì nó sẽ ra sao? Căn cứ của chúng ta có chỗ nào như nhà trẻ không? Lúc này, chỉ thấy sau lưng Lý Thiết Trụ có một bé gái rụt rè. Đồng thời, câu hỏi này cũng thu hút sự chú ý của không ít người. Mọi người đều biết, căn cứ của chúng ta trợ cấp cho trẻ vị thành niên, đủ để các cháu ăn mặc no ấm, vui vẻ lớn lên. Đồng thời, tầng 10 của chúng ta là khu vực dành riêng cho trường học. Không chỉ có nhà trẻ, mẫu giáo phù hợp mà còn có cả tiểu học, trung học, phổ thông và đại học. Nếu anh muốn gia nhập đội lính đánh thuê, con anh có thể gửi ở nhà trẻ. Bình thường nếu rảnh thì đón về chăm sóc, huấn luyện và chiến đấu, nuôi dạy con cái hoàn toàn không xung đột. Hơn nữa, đãi ngộ của lính đánh thuê rất tốt, không chỉ bao ăn ở, mà mỗi tháng còn có tiền thưởng ít nhất 5.000 điểm tích lũy. Người có thành tích xuất sắc trong huấn luyện và chiến đấu còn được thưởng nhiều hơn. Tuyệt vời, cảm ơn Kỳ tiên sinh, cảm ơn anh. Lúc này, trái tim treo lơ lửng của mọi người coi như tràn đầy hy vọng và động lực. Còn tôi lại nảy sinh hứng thú với Lý Thiết Trụ, liền bảo Adam lấy ra hồ sơ cá nhân của Lý Thiết Trụ. Lý Thiết Trụ chỉ nói mình từng đi lính. Nhưng hồ sơ này lại không đơn giản như vậy. Lý Thiết Trụ gia nhập căn cứ 6 ngày trước. Hiện đang sống trong một phòng 4 người, cùng ở với một cặp cha con. Sức khỏe của anh ta rất tốt, giỏi các loại cận chiến, sử dụng và tác chiến đặc biệt. Qua lời nói và hành động của anh ta trong vài ngày qua, có thể phân tích tính cách anh ta hiền lành, thật thà, khả năng chấp hành rất mạnh, tình cảm với con gái rất sâu sắc. Người như vậy đúng là ứng cử viên tốt nhất cho đội lính đánh thuê. Lập tức điều chỉnh phòng cho anh ta, sắp xếp một phòng 3 người cho anh ta và con gái ở cùng, đồng thời đưa anh ta vào danh sách những người cần giám sát trọng điểm. Nếu bồi dưỡng tốt, người phụ trách đội lính đánh thuê tương lai tôi hy vọng là anh ta. Sáng sớm ngày hôm sau, trên bãi đất trống trong căn cứ, hàng vạn người đăng ký bắt đầu kiểm tra. Qua một loạt kiểm tra sức khỏe và sàng lọc, 10.000 lính đánh thuê đã nhanh chóng được tuyển chọn xong. Tôi xem thông tin tuyển chọn, không ngoài dự đoán, Lý Thiết Trụ của nhiên đã trúng tuyển. Hơn nữa, còn vững vàng chiếm vị trí đầu tiên trong kỳ thi này. Lần này việc tuyển mộ lính đánh thuê diễn ra thuận lợi, cộng thêm 5.000 đội hộ vệ đầy đủ. Hiện tại căn cứ có 15.000 lực lượng vũ trang. Con số này tương đương lực lượng của 1,5 thành phố ở với lực lượng quân sự của 1,5 thành phố. Một giọng nói quen thuộc vang lên bên tai tôi. Chúc mừng chủ nhá. Số lượng quân đội trong khu trú ẩn đã vượt quá 10.000 người. Gái đã mở khóa bảng nâng cấp cá nhân. Xin tự kiểm tra. Cái gì? Bảng nâng cấp cá nhân? Trong trò chơi, nó có thể chủ động nâng cao sức chiến đấu của chủ nhân khu trú ẩn rất nhanh. Một bảng nâng cấp đơn giản hiện ra trong đầu tôi. Trên bảng, ngoài các chỉ số thuộc tính cá nhân của tôi ra, giá trị năng lượng của bản thân đang tăng lên một cách điên cuồng. Do săn rất zombie có thể nhận được năng lượng tinh khiết, vì vậy số zombie đã rớt trước đó đều được tính vào. Hơn nữa hiện tại đã có hơn 30.000 điểm năng lượng. Không tệ, nâng cấp cấp độ. Sau một loạt các nâng cấp, sức mạnh thể chất của tôi cũng không ngừng tăng lên. Cả người giống như một con thú dữ, tỏa ra khí tức hung hã. Rất nhanh đã đạt đến cấp 10, nhưng lúc này lại không thể nâng cấp nữa, mà lại xuất hiện thêm một lựa chọn. Có chọn tiến hóa gen hay không? Gen chiến binh sao? Cái này được đấy chứ. Đây là một cánh cửa gen mà người thường khó có thể gặp được. Cần phải rèn luyện lâu dài và hấp thụ một lượng lớn tinh hạch mới có hy vọng bắt đầu tiến hóa gen. Cùng với một luồng năng lượng đáng sợ hòa vào cơ thể, toàn bộ tế bào của tôi dường như nổ tung.
Đủ loại đau nhức liên tiếp chuyển đến. Ngay khi tôi sắp không chịu nổi nữa, một sợi xích vô hình đứt ra trong gen. Sau đó gen được tái tạo, trở nên mạnh mẽ và đáng sợ hơn. Sức mạnh và khí huyết bắt đầu trào dâng khắp cơ thể. Nhìn vào bảng sau khi được làm mới, lúc này tôi đã chính thức thăng cấp thành chiến binh gen cấp 1. Sức mạnh vượt qua giới hạn của con người. Lúc này không ai phát hiện ra sự thay đổi của tôi. Chỉ có Chu Tước và Thanh Long dường như cảm nhận được điều gì đó. Ánh mắt nhìn tôi mang theo một chút kinh ngạc. Sau đó, tôi tuyên bố với đại quân. Từ đó nâng cao khí thế của đội lính đánh thuê. Đồng thời tôi nhắc lại kỷ luật. Tất cả nghe rõ đây. Hãy nhớ kỹ lời hứa của các người. Nếu tôi phát hiện bất kỳ ai cấu kết với kẻ thù bên ngoài, phản bội căn cứ, kết cục sẽ như chiếc xe này. Tôi đá mạnh vào chiếc xe bán tải bên cạnh. Chiếc xe bị đá móp méo, lật nhào bay ra xa hơn chục mét. Má ơi, đây không phải ảo giác chứ? Đây còn là người không? Một chiếc xe bán tải nặng 2 tấn mà một cú đá có thể đá vỡ. Hơn nữa còn đá bay xa hơn chục mét. Trời ơi, làm sao có thể? Đây là siêu nhân sao? Tất cả mọi người đều sợ hãi hít một hơi lạnh. Ngay cả những người đàn ông vạm vỡ như Lý Thiết Trụ cũng sợ đến dựng tóc gáy. Làm sao con người có thể sở hữu sức mạnh đáng sợ như vậy? Khó trách anh ta còn trẻ tuổi, đã có thể kiểm soát một căn cứ. Khó trách đội hộ vệ dưới tay anh ta ai nấy đều hung hãn. Hóa ra anh ta lại ẩn giấu một sức mạnh đáng sợ như vậy. Thanh Long, công bố danh sách các sĩ quan cấp cao đi. Các vị, sau đây xin mời những người có tên được đọc đứng ra. Sư trưởng Lý Thiết Trụ, Phó sư trưởng Lưu Thải Thăng. Những người có tên được đọc đều vô cùng kích động. Đặc biệt là Lý Thiết Trụ, tuyệt đối không ngờ mình lại trở thành sư trưởng. Đây chính là người đứng đầu toàn bộ đội lính đánh thuê. Nghĩ đến đãi ngộ mà trước đây tôi đã nâng cao cho bây giờ lại có được sự tín nhiệm như vậy. Anh ta cảm động đến không nói nên lời, quyết tâm lập công để chứng minh bản thân, chứng minh tôi không chọn nhầm người. Thưa chỉ huy, xin cho tôi 7 ngày. Sau 7 ngày, tôi sẽ trả lại cho ngài một sư đoàn hùng mạnh được huấn luyện bài bản. Được, mọi loại thao trường cứ tùy ý các anh huấn la, mọi loại đạn dược cứ dùng thoải mái. Từ đội ngũ đến kỹ năng bắn súng, tôi hy vọng các anh sẽ theo kịp thời đại, rèn luyện thành một con sư tử thép. Trong thời gian tới, Lý Thiết Trụ đã bắt đầu một cuộc huấn luyện khắc nghiệt như địa ngục. Do hơn ngày mồng 1 tháng 3 trong số 10.000 lính đánh thuê, những người này rất thành thạo các kỹ năng huấn luyện. Vì vậy dưới sự dẫn dắt của những người lính kỳ cựu, tốc độ trưởng thành cũng rất nhanh. Nhưng do quân đội mở rộng, đến nay tất cả chỉ được trang bị súng và xe cộ. Vì vậy các loại vũ khí chiến đấu như trực thăng cũng phải được bố trí. Tổ sửa chữa đã hoàn thành việc sửa chữa dây chuyền sản xuất xe bọc thép và trực thăng chưa? Không ổn lắm. Do phần lớn thiết bị trên dây chuyền sản xuất xe bọc thép và trực thăng hiện đang bị hư hỏng. Tổ sửa chữa không thể hoàn thành công việc sửa chữa trong thời gian ngắn. Senja chỉ có thể chọn sửa chữa hoặc nâng cấp hệ thống thôi. Hiện tại chúng ta còn bao nhiêu tiền? 25.123 tệ, ít như vậy. Cũng khó trách việc tuyển đủ 5.000 đã tiêu tốn phần lớn số tiền. Nhìn số tiền tiêu hao cho trực thăng và xe bọc thép trên bảng hệ thống, tôi chỉ có thể chọn sửa chữa. Sau một loạt âm thanh thông báo các loại thiết bị hư hỏng trong xưởng vũ khí, đã xảy ra sự thay đổi kỳ diệu. Hơn nữa khi tôi đến đây, người phụ trách tổ sửa chữa Bạch Hổ đã dẫn người điều chỉnh thiết bị rồi. Thưa chỉ huy, ngài cứ yên tâm. Sau khi kiểm tra toàn đa, mọi loại thiết bị đều hoạt động bình thường. Bất cứ lúc nào cũng có thể tiến hành sản xuất các loại linh kiện. Mẫu trực thăng và xe bọc thép đã công bố thì bao lâu có thể sản xuất một chiếc trực thăng là 7 ngày. Một chiếc xe bọc thép 1 ngày 5 chiếc. Tốt, lập tức bắt đầu sản xuất. 2 dây chuyền sản xuất phải hoạt động, hết công suất ngày đêm không ngừng. Rất nhanh thời gian 7 ngày trôi qua, đội lính đánh thuê do Lý Thiết Trụ huấn luyện đã sẵn sàng lên đường. Và cùng với việc hoàn thành chiếc trực thăng vũ trang, cũng đồng nghĩa với việc kế hoạch tác chiến quét dọn bên ngoài căn cứ lần đầu tiên